Đã từ lâu, dãy núi Andes ở Nam Mỹ được coi là dãy núi dài nhất thế giới. Dãy núi Andes hùng vĩ có độ cao trung bình là 3.900 m, có rất nhiều ngọn cao trên 6.000 m. Dãy Andes đi qua 7 nước: Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Chile và Argentina. Khí hậu vùng Andes thay đổi tùy theo độ cao và khá thất thường, buổi sáng có thể ấm áp nhưng trưa lại có thể nóng bức như mùa hè và tối đến lại giá buốt như mùa đông. Vùng Andes thường xảy ra động đất, cũng như thời tiết rất khác nhau trong ngày. Vùng Andes cũng có nhiều núi lửa đã tắt như Chimborazo, Cayambe, El Anta, và các núi lửa đang hoạt động như Cotopaxi, Antisana. Trong cái thời tiết khắc nghiệt, đã tạo ra một chiến thần săn mồi, hay chúa tể bầu trời, đó chính là thần ưng Andes. Thần ưng Andes hay kền kền Andes là loài chim lớn nhất thế giới và được coi là chúa tể bầu trời ở Nam Mỹ. Loài này thuộc họ kền kền Tân thế giới, phạm vị hoạt động của chúng ở phía bắc từ Venezuela và Colombia, tiếp tục về phía nam dọc theo dãy núi Andes ở Ecuador, Peru và Chile. Môi trường sống của thần ưng chủ yếu ở những đồng cỏ thoáng và núi cao lên đến 5.000 m. Kền kền Andes trưởng thành có chiều dài thân 1,3 m và nặng 13 kg, sải cánh dài tới 3 m. Các nhà khoa học từng ghi nhận những cá thể kền kền Andes có chiều dài thân lên đến 2 m, nặng 20 kg, cánh 4,5 m. Với sải cánh lớn nhất thế giới, loài chim này có thể bay lượn trong không trung tới hơn 160 km mà không cần phải đập cánh. Để chứng minh cho điều này, một nhóm các nhà khoa học người Anh đã gắn thiết bị ghi âm mà họ gọi là nhật ký hàng ngày lên 8 con thần ưng Andes đang sinh sống ở khu vực Patagonia, vùng núi giữa Chile và Argentina, để theo dõi hoạt động cánh của chúng trong tổng cộng 250 giờ bay. Thí nghiệm đã chỉ ra rằng loài chim này chỉ dành khoảng 1% thời gian để vỗ cánh, phần lớn trong lúc cất cánh, loài này chỉ lượn. Một con chim thậm chí đã bay hơn 5 tiếng qua đoạn đường dài 160 km mà không cần vỗ cánh. Để lý giải thêm điều này, các nhà khoa học đến từ những nước hàng đầu như Anh, Mỹ, Argentina đã giải thích rằng đối với các loài chim, bầu trời không hề trống rỗng mà là một mảnh ghép của những thứ vô hình, những cơn gió mạnh, những luồng không khí nóng và những luồng khí bị đẩy lên khi gặp vật cản trên mặt đất như là núi. Học cách tận dụng những đặc điểm này cho phép một số loài chim di chuyển quãng đường dài mà không cần phải vận động thể chất. Các nhà khoa học chia hoạt động bay của chim thành hai loại, đập cánh và lượn. Sự khác biệt cũng giống như đạp xe lên dốc và lao dốc vận. Chim ưng đập cánh khoảng 25% thời gian chúng ở trên không, trong những chuyến bay di cư dài ngày. Việc thần ưng Andes sử dụng ít năng lượng khi ở trên không là cần thiết cho lối sống của chúng, vì chúng phải bay hàng giờ ở trên những dãy núi cao để tìm ra xác chết của động vật để làm thức ăn. Kền kền Andes có vẻ ngoài rất bóng bẩy, với bộ lông đen nhung bao phủ cơ thể và bộ lông bay màu trắng đặc trưng, dài ra như ngón tay khi ở trên không. Cả hai giới đều có đầu hói đặc trưng, tuy nhiên, con đực lớn hơn nhiều so với con cái, có mắt vàng và có một lớp lông trắng bắt mắt ở gốc cổ. Mặt khác, con cái không có lớp lông và có mắt đỏ. Kền kền Andes có móng vuốt yếu, không thích hợp cho việc quắp con mồi bay lên không trung. Điều kỳ lạ nữa là kền kền Andes không có cơ quan âm thanh của loài chim, vì thế, âm thanh phát ra của chúng chỉ hạn chế ở những tiếng lầu bầu và xì xì hiếm khi xảy ra. Mỏ của chúng hơi cong và tương đối yếu khi so sánh với mỏ của các loài chim săn mồi khác. Nó chỉ thích nghi với việc xé lớp thịt yếu của xác chết đã phân hủy, chứ không phải thịt tươi. Kền kền Andes có tập tính bất thường là bài tiết nước tiểu vào phần có vảy trên hai chân để làm mát chúng bằng cách bốc hơi. Tập tính này cũng có ở các loài cò, và đây là một luận cứ cho mối quan hệ gần giữa hai nhóm chim này. Kền kền Andes là loài chim lãng mạn. Đừng để vẻ ngoài của nó đánh lừa bạn. Cứ 2 năm một lần, vào tháng 8 và tháng 9, con đực lại biểu diễn điệu nhảy cưới để thu hút con cái. Đây cũng được coi là điệu nhảy lãng mạn và ấn tượng trong các loài chim. Bên cạnh đó, kền kền cũng có cách chăm sóc con độc đáo. Kền kền Andes chỉ đẻ một quả trứng sau mỗi 2 năm và thời gian ấp trứng kéo dài 54 đến 58 ngày. Trên hết, hầu hết kền kền Andes không xây tổ an toàn, bảo vệ cho trứng của chúng chỉ đẻ trứng trên một vách đá trơ trụi. Vì những lý do này, cần cả bố và mẹ cùng ấp trứng và nuôi con non, dành cho chúng nhiều sự chăm sóc và quan tâm nhất có thể. Kền kền con thường rời xa bố mẹ khi được 2 tuổi và mất 6 đến 8 năm để trưởng thành hoàn toàn. Vì loài này là loài kền kền, bạn có thể đoán rằng phần lớn chế độ ăn của chúng sẽ là xác thối, thịt chết, thối rữa. Vì vậy, loài chim này thực hiện một công việc sinh thái rất quan trọng, một loại đội dọn dẹp tự nhiên. Kền kền Andes thích những loài động vật lớn hơn, và dọc theo bờ biển, chúng sẽ đánh bóng bất kỳ xác hải cẩu,
cá hoặc cá voi có mùi hôi nào bị sóng đánh giạt vào bờ. Tuổi thọ trung bình của loài chim hoành tráng này là 50 năm. Tuy nhiên, một số loài được biết là có thể sống tới 75 năm trong điều kiện nuôi nhốt. Độ tuổi này chỉ bị vượt qua bởi họ hàng kền kền tân thế giới của nó, loài kền kền California, có tuổi thọ trung bình là 60 năm trong tự nhiên.